Cầu Rạch Miễu, cánh cổng trở về miền ký ức. Tôi chẳng nhớ chính xác lần đầu tiên chạy xe qua cầu Rạch Miễu là khi nào. Có thể là một buổi trưa nắng gắt sau Tết, cũng có thể là một sáng mờ sương trong chuyến về quê vội vã. Nhưng tôi nhớ rõ cảm giác lần đầu tiên ấy, lòng tự nhiên trùng xuống, tim khẽ rung một nhịp, như có ai đó vừa thì thầm vào tai tôi, về rồi đó con ơi. Cầu Rạch Miễu, cây cầu nối liền đôi bờ Tiền Giang và Bến Tre, giờ đây không chỉ còn là một công trình giao thông. Với tôi, nó là chiếc cổng làng vô hình. Chạy qua đó là như vừa bước vào một thế giới khác, không ồn ào, không cao ốc, không còi xe inh ỏi. Chỉ còn gió, sông và một quê hương xanh mát nằm im bên dưới. Chiếc xe máy già cỗi của tôi gằn từng tiếng, leo dốc cầu với tốc độ chậm rãi, nhưng tôi chẳng vội. Trên cầu, gió thổi mạnh, mang theo hơi nước sông Tiền mặn mặn và cái mùi phù sa ngai ngái, cái mùi mà nếu bạn từng lớn lên bên mé sông, bạn sẽ chẳng thể nào quên. Tôi thả chậm ga, để đôi mắt tha hồ ngắm cảnh. Bên trái là mặt sông lấp lánh ánh nắng, lác đác những chiếc ghe chở dừa, chở trái cây, chở cả một phần đời lam lũ của người miền Tây. Bên phải là rặng dừa xanh mướt, nối tiếp nhau xa tích tắp, như một bức tranh thủy mặc khổng lồ mà ai đó đã vẽ bằng trái tim. Tôi đã từng sống xa quê nhiều năm, giữa lòng thành phố, đôi khi thèm đến phát khóc một cơn gió sông, một tiếng rao đêm, một bữa cơm có mắm kho, cá linh. Và kỳ lạ làm sao, chỉ cần chạy qua cầu Rạch Miễu, tôi như được tắm trong tất cả những điều đó dù chỉ trong vài phút ngắn ngủi. Tôi còn nhớ ngày còn nhỏ, mỗi lần đi qua đây bằng xe đò, tôi hay ngồi dán mắt vào cửa kính, mong ngóng khoảnh khắc cây cầu hiện ra. Khi thấy những thanh sắt cong cong bắc ngang dòng sông lớn, lòng tôi rộn ràng như gặp lại người thân lâu ngày xa cách. Tôi sẽ kéo nhẹ tay mẹ, hỏi về tới chưa má? Mẹ cười, gần tới rồi con, qua cầu nữa là về quê mình. Vậy đó, cây cầu ấy với tôi là nơi bắt đầu của quê nhà. Nó không chỉ bắc qua sông, mà bắc qua cả khoảng cách của thời gian, của nhớ nhung, của những tháng năm rong ruổi mà lòng luôn hướng về một nơi chốn. Giữa dòng xe tấp nập, tôi thấy một bác nông dân đội nón lá, chở sau lưng một giỏ dừa vừa hái, mùi dừa tươi theo gió thoảng sang. Có những thứ tưởng như rất đổi bình thường, nhưng khi ở xa rồi, ta mới hiểu, đó là đặc sản của ký ức, là hương vị mà tuổi thơ gói ghém trong từng nhịp thở. Cầu Rạch Miễu buổi trưa hôm ấy, nắng vẫn chan hòa, nhưng lòng tôi thấy mát rượi. Chỉ vài phút qua cầu, mà như đi cả một chặng đường dài về lại tuổi thơ. Tôi thấy mình bé lại, tay cầm bánh tét má gói, chân lấm lem bùn đất, miệng cười toe giữa vườn dừa trĩu quả. Nếu ai hỏi, quê hương là gì, tôi sẽ không nói nhiều. Tôi chỉ cần chỉ tay về phía cây cầu ấy, và nói, chạy qua đó đi, rồi bạn sẽ hiểu. Con dốc cầu và những ước mơ tuổi nhỏ. Mỗi lần chạy xe qua cầu Rạch Miễu, tôi đều có một thói quen, chậm chậm thả ga khi bắt đầu xuống dốc. Chẳng phải để an toàn đâu, mà là để ngắm, để được nhìn quê hương tôi từ trên cao, nhìn dòng Tiền Giang cuộn chảy quanh co, ôm lấy từng xóm nhỏ bên bờ như một vòng tay mẹ ôm con. Khúc dốc đó, gió lúc nào cũng mạnh, luồn lách vào từng kẻ áo, phả lên mặt cái mát lành đặc trưng chỉ quê tôi mới có. Tôi nghiêng đầu nhìn xuống bên trái là Cồn Phụng, một mảng xanh nổi bật giữa mặt sông lóng lánh nắng. Dưới chân cầu là những bụi bần, dừa nước, những con thuyền nhỏ đậu lặng lẽ, như đang chờ một ai đó trở về. Mà tuyệt nhất là đoạn thấy bãi cát bên kia, nơi đám trẻ trong xóm tôi thường tụm lại thả diều mỗi buổi chiều. Hồi tôi còn nhỏ, mỗi lần đi học về là vứt cặp một góc, chân đất phóng ra bờ cát. Diều làm từ giấy báo cũ, cán tre chuốt bằng dao cùn, buộc dây rút từ cuộn chỉ may đồ của má. Vậy mà bọn tôi vui, đứa nào cũng như có cả bầu trời riêng. Tôi nhớ có bữa, thằng út bạn thân tôi chạy theo con diều mà trượt chân té, gối trầy rướm máu. Nó ngồi bệt xuống đất, không khóc, chỉ ngẩng lên nhìn con diều đang lắc lư bay mất hút vào đám mây tím ngắt, rồi lặng lẽ cười. Hồi đó, chúng tôi đâu cần nhiều. Một cánh diều, một buổi chiều, một bãi cát là đủ để cảm thấy mình đang lớn lên, có thể chạm tới bầu trời. Bây giờ,
Tôi vẫn chạy qua khúc cầu ấy. Diều không còn bay nữa, bãi cát lở dần vì dòng nước đổi thay. Nhưng mỗi lần đi ngang, tôi vẫn nhìn về phía ấy. Bởi nơi đó, một phần ký ức tuổi thơ tôi vẫn còn thả trôi theo gió, theo tiếng cười và theo những giấc mơ con nít chưa kịp gọi thành tên. Xe vừa đổ dốc cầu Rạch Miễu, một khung cảnh thân quen mà xúc động hiện ra trước mắt tôi, như thể thời gian đang quay chậm lại. Hai bên đường, dọc theo những mái che sơ sài bằng lá dừa nước khô, là những người phụ nữ quê chân chất đang ngồi bên sạp nhỏ không bảng hiệu, không đèn màu, chỉ là một chiếc bàn tre đơn sơ, vài cái rổ nhựa, mấy mẹt bánh và cả một trời hương vị của đất Bến Tre. Kẹo dừa được gói bằng lớp giấy mỏng, xếp ngay ngắn như những viên ngọc quây mộc mạc. Bánh ú gói bằng lá chuối, bóng lên màu nếp mới, được buộc khéo léo bằng sợi lạc nâu. Bánh tét thì còn nóng, bốc hơi thơm ngậy mùi đậu xanh, thịt mỡ, mùi nếp mới quyện vào nhau, gợi cả một miền ký ức xa xăm. Tôi ngồi sau xe, im lặng nhìn từng gương mặt sạm nắng ấy. Họ có thể là chị tôi, là dì tôi, là má tôi của mấy chục năm về trước. Tôi nhớ má tôi cũng từng ngồi như vậy, ở một góc chợ nhỏ nơi quê nhà, gánh hàng từ sáng sớm. Má dậy khi trời còn mù sương, nếp chưa kịp chín đã tranh thủ nấu để kịp buổi sớm. Bên bếp củi đỏ lửa, má vừa quạt vừa lặng lẽ gói bánh ú, chiếc bánh nhỏ nhưng chứa đầy công sức. Có hôm má đem theo cả kẹo dừa, thứ kẹo má thắng bằng dừa rám tự hái ở vườn, nấu chậm bằng lửa riu riu đến khi sền sệt, rồi đổ ra mâm, cắt thành từng viên vuông nhỏ. Má nói, kẹo dừa quê mình, không cần thêm gì, chỉ cần ngọt vừa, béo tự nhiên là ngon. Rồi má gánh đi một bên quang là rổ bánh, bên kia là giỏ kẹo, bước chân chậm rãi nhưng vững vàng. Đôi vai gầy của má trĩu nặng theo năm tháng, và mỗi tiếng rao lại là một lần gửi gắm niềm hy vọng. Có những hôm má bán ế, ngồi co ro dưới mái hiên chợ khi trời đổ mưa, mưa tạt ướt cả gấu áo, cả tóc mai đã lấm tấm sợi bạc. Nhưng má không than, chỉ thở dài, rồi lại lục trong giỏ lấy bánh cho tôi ăn, nói, ăn đi con, mai má bán tiếp. Những ký ức ấy, tưởng như đã ngủ yên trong lòng, giờ đây ùa về như cơn gió thổi ngược qua cầu, làm mắt tôi cay cay. Và tôi nhớ cả những chuyến xe đò cũ kỹ, những ngày Tết về quê hay những lần đi học xa trở lại. Mỗi lần xe dừng ở khúc chân cầu, lại có vài người đàn ông nhanh nhẹn leo lên xe, tay xách thúng, vai đeo túi, miệng rao to. Ai ăn bánh tét, bánh ú, kẹo dừa không? Đặc sản Bến Tre đây. Giọng rau ấy không cần phóng đại, không cần quảng cáo, nó mang hồn quê, chân chất, thật thà. Có lần, một chú bán hàng thấy tôi là học sinh mặc áo trắng, liền cười hiền rồi dúi vào tay tôi một gói kẹo dừa nhỏ, tặng con nè, ăn cho đỡ say xe. Tôi ngại ngùng định từ chối, nhưng chú đã vội quay đi rao tiếp. Sau này lớn lên, tôi hiểu món quà nhỏ ấy có thể là phần lời ít ỏi trong ngày bán rong của chú, nhưng chú vẫn sẵn sàng cho đi, vì đó là tình quê, là thứ không cân đo bằng tiền. Cảnh buôn gánh bán bưng bên dốc cầu, những hàng bánh tét bánh ú xếp ngay ngắn, và cả tiếng rao khàn khàn giữa nắng trưa oi bức, tất cả đã trở thành một phần ký ức không thể nào quên của người con xa quê như tôi. Nó là mùi của đất, vị của tình thân, là hơi ấm của người mẹ năm xưa từng hy sinh cả đời để nuôi con khôn lớn bằng những gói bánh nhỏ gói ghém bằng cả tấm lòng. Ngày hôm nay, khi có dịp chạy xe qua lại khúc dốc cầu Rạch Miễu, tôi vẫn thấy những hình ảnh ấy còn đó, dù có thêm vài mái tôn mới, vài biển hiệu sặc sỡ hơn, nhưng trong sâu thẳm, hồn quê vẫn còn nguyên vẹn. Những gói bánh vẫn được gói bằng lá chuối, vẫn còn mùi dừa, mùi nếp, mùi công khó. Và trong làn gió thổi nhẹ từ sông Tiền, tôi như nghe văng vẳng tiếng má tôi năm nào. Mua giùm má gói bánh, con ơi. Cây dừa trước sân và câu chuyện từ gáo nước ngọt. Nhà tôi không có gì nhiều, nhưng có một thứ mà suốt bao năm qua vẫn còn đó, vẫn đứng vững qua mưa nắng, gió giông, ấy là cây dừa trước sân. Cây dừa ấy được nội trồng hồi má tôi còn con gái. Lúc tôi ra đời, nó mới vừa cao ngang mái nhà, vậy mà giờ đây, nó đã trổ quầy đầy đặn, cành lá xòe ra như cánh tay ai dang rộng chở che cả một tuổi thơ. Mỗi lần về quê, vừa đẩy cổng bước vào, thứ đập vào mắt tôi không phải là mái ngói cũ, không phải vách tường tróc sơn, mà chính là cây dừa ấy cao lớn, vững chãi và thân quen đến nghẹn ngào. Tôi nhớ như in, hồi nhỏ mỗi lần đi học về giữa trưa nắng, tôi hay ngồi bệt dưới gốc dừa, lưng tựa vào thân cây mát rượi, nghe tiếng gió thổi rì rào qua từng tàu lá. Tiếng lá dừa xào xạc ấy,
Với người khác có thể chỉ là âm thanh của gió, nhưng với tôi, nó là bản nhạc ru tuổi thơ, là lời ru không lời của quê nhà. Ba tôi có cái dao chặt dừa để sẵn sau bếp, mỗi khi có khách, ổng lại ra lựa trái nào nặng nước rồi chặt một phát ngọt xớt. Nước dừa quê ngọt thanh, trong veo như sương sớm. Ổng hay lấy cái gáo dừa khoét rỗng, cán làm bằng tre đơn sơ mà mách tay lạ thường. Gáo nước dừa múc ra từ trái cây mình trồng, chan chứa không chỉ vị ngọt mà còn cả công sức, mồ hôi và nghĩa tình. Tôi còn nhớ một buổi trưa, trời oi ả, bạn học tôi đến chơi. Má tôi ra sau nhà, đập một trái dừa non, rót nước ra gáo đưa cho nó. Nó uống một hơi hết sạch, rồi nói tỉnh bơ, sao nước gì mà ngọt hơn nước ngọt tiệm vậy trời. Tôi và má chỉ cười, vì với chúng tôi, đó là chuyện thường ngày. Nhưng với ai chưa từng sống ở quê, cái sự ngọt lành ấy là điều lạ lẫm, hiếm hoi. Dưới gốc dừa, tôi từng dựng nhà chòi bằng lá dừa khô, từng chơi bắn bi, từng giấu quà bánh mái cho trong gốc. Ngày tôi rời quê lên thành phố, cây dừa ấy là thứ cuối cùng tôi nhìn lại khi chiếc xe từ từ lăn bánh khỏi ngõ. Nó nghiêng mình theo gió, như đang vẫy tay tiễn tôi đi, không biết bao giờ mới về lại. Nhiều năm sau, mỗi lần về quê, tôi vẫn thường ra ngồi dưới gốc dừa ấy, giờ đã già hơn, da sạm màu, lá khô rụng nhiều. Nhưng nó vẫn trụ đó như một nhân chứng cho bao thế hệ đã lớn lên dưới mái nhà này. Mỗi vết khía trên thân dừa là một mùa mưa, một đợt bão, một lần ba leo lên hái trái bị trượt tay. Và mỗi trái dừa đông đầy nước ngọt hôm nay là kết quả của bao ngày rễ nó âm thầm hút lấy phù sa, nuôi dưỡng bởi đất quê, trời quê. Người thành phố hỏi tôi, mày thương quê vì cái gì? Tôi không trả lời dài dòng. Tôi chỉ kể, vì tao có một cây dừa trước sân. Mỗi lần về, tao ngồi dưới đó, uống một gáo nước dừa má hái, và cảm thấy, tao còn sống. Cây dừa ấy không chỉ là cây trồng lấy quả, nó là nơi neo giữ ký ức, là biểu tượng của sự bền bỉ, của lòng kiên trì, của những tháng ngày sống chân chất mà ấm lòng. Nếu quê hương là một cuốn sách, thì cây dừa chính là trang đầu tiên giản dị mà không ai có thể quên. Chiếc xe vẫn vững vàng lăn bánh trên quốc lộ 60, mỗi bước gần đến cầu Bến Tre, lòng tôi như càng lúc càng rộn ràng. Hai bên đường, những cây xanh vươn cao, tỏa bóng mát dọc theo con đường quen thuộc, như những người bạn già đã gắn bó cùng tôi suốt bao nhiêu năm tháng. Gió thổi nhẹ qua cửa kính, mang theo mùi cỏ non, mùi đất quê hương lạ lẫm mà thân quen, làm tôi nhớ lại những lần ngồi trên xe đò, nhìn qua ô cửa kính, thấy làng quê yên bình, chậm chậm trôi qua. Dọc hai bên đường, những quán xá nhỏ mới mọc lên, lác đác những chiếc biển hiệu nhuốm màu thời gian. Dù vậy, cái không khí thôn quê, cái vẻ bình dị của làng quê vẫn không thay đổi. Những người dân quen thuộc vẫn chạy chiếc xe máy nhỏ, chở những bó rau xanh, những thúng bắp ngô, hoặc có người chở bánh tráng, bánh tét lên chợ bán. Họ mãi miết chạy giữa con đường, mưu sinh với những thứ giản đơn nhưng lại là nguồn sống bền vững cho cả xóm làng. Đường về quê giờ đã thay đổi nhiều. Những ngôi nhà mọc lên san sát, những chiếc xe hơi lăn bánh qua lại, nhưng tôi vẫn cảm nhận rõ cái hồn quê đâu đó trong từng cơn gió thoảng, trong từng ánh mắt người qua lại. Quê hương dù có thay đổi, nhưng những hình ảnh xưa cũ vẫn hiện lên trong tâm trí tôi, hình ảnh bà con chất phác, những đứa trẻ chơi đùa dưới tán dừa và những gánh hàng rong của mẹ mỗi buổi sáng. Cảm giác ấy luôn sống mãi trong lòng tôi, như một phần không thể thiếu của ký ức tuổi thơ. Khi chiếc xe đến gần cầu Bến Tre, tôi càng thấy sự háo hức trong lòng mình. Dù chỉ còn chút nữa thôi, nhưng tôi biết, khi qua cây cầu này, tôi lại một lần nữa trở về với những kỷ niệm, những ký ức đẹp đẽ của quê nhà, nơi có mảnh đất thân yêu này, nơi có gia đình, có những người bạn xưa và những buổi chiều yên bình như mơ. Khi chiếc xe dần rẽ vào ngã tư Tân Thành, lòng tôi lại trùng xuống, như bước vào một ngôi nhà cũ với những ký ức ùa về, ngập tràn trong ký ức của những năm tháng xa xưa. Còn nhớ, ngày xưa vào năm 1975, nơi này không phải là những con phố nhộn nhịp, những siêu thị tiện lợi san sát như bây giờ. Ngã tư Tân Thành là nơi người ta có thể nghe tiếng xe cộ rầm rập, nhưng chẳng có sự ồn ào của thương mại như bây giờ. Đường đất, bụi đỏ và những quán xá nhỏ lẻ, mái lá rêu phong, nơi đây là một phần không thể thiếu trong ký ức tuổi thơ của tôi. Bồn Binh Mũ ngày ấy là nơi những chiếc xe đò, những chiếc xe máy cũ kỹ dừng lại, nơi người ta dừng chân nghỉ ngơi sau chuyến đi dài, nơi có những bà bán trái cây, bánh kẹo vỉa hè,
những người xe ôm với chiếc mũ bảo hiểm đã cũ. Mái tóc bạc của những người lái xe thồ trong bộ quần áo đậm màu sương gió đã trở thành hình ảnh thân quen nơi bồn binh này. Cảnh vật khi ấy, dù đơn sơ nhưng lại vô cùng ấm áp và đầy tình người. Giờ đây, khi tôi trở lại nơi đây, ngã tư Tân Thành đã thay đổi đến chóng mặt. Những tòa nhà cao tầng mọc lên san sát, thay thế cho những ngôi nhà mái tranh lụp xụp. Siêu thị tiện lợi, quán cà phê sáng trưng đèn neon, hàng quán hiện đại đã thay thế những gánh hàng rong mộc mạc. Bồn binh Mũ giờ đây không còn là chỗ nghỉ chân của những chuyến xe đò mệt mỏi nữa, mà là nơi xe cộ tấp nập qua lại, nơi có sự hối hả và nhộn nhịp của những cửa hàng tiện ích mọc lên. Nhưng dù mọi thứ có thay đổi, trong lòng tôi vẫn mãi giữ hình ảnh của một Tân Thành cũ, nơi mọi người quen nhau như những người thân trong gia đình. Những lần chiều về, khi mặt trời lặn, là lúc tôi và đám bạn hay ngồi tại quán nước nhỏ gần đó, chờ chiếc xe đò chở những người xa quê trở lại. Những câu chuyện cũ, những tiếng cười khúc khích vẫn vọng lại đâu đây, như một phần không thể phai nhòa trong dòng chảy thời gian. Giờ đây, ngã tư Tân Thành đã khác, nhưng trong lòng tôi, hình ảnh của những con phố xưa, những ngày tháng ấm áp và thân thương, vẫn không bao giờ thay đổi. Nó vẫn ở đó, sống mãi trong những ký ức, những câu chuyện của tuổi thơ, những lần cùng bạn bè rong ruổi qua từng con phố quen thuộc. Khi chiếc xe từ từ lên dốc cầu Bến Tre, trái tim tôi lại thổn thức như bao lần trở về quê hương. Cảnh vật phía dưới cầu như mở ra một bức tranh thơ mộng, thân thuộc đến nao lòng. Dòng sông Tiền trôi lững lờ, phản chiếu ánh hoàng hôn đỏ rực, những chiếc ghe chậm chậm lướt qua, mang theo những mảnh đời lao động bình dị. Đằng xa, cồn cát nổi lên như một nét chấm phái giữa không gian rộng lớn của sông nước miền Tây, những đứa trẻ chở thúng dừa, rau quả, chạy vội vã giữa buổi chiều mưa nhẹ nhẹ, vẽ lên một bức tranh tuổi thơ mà ai đi xa cũng nhớ mãi. Cái cảm giác khi đứng trên cầu Bến Tre này, nhìn xuống những con sóng lăn tăn, nghe tiếng gió thổi qua những hàng dừa xanh rì, nó làm tôi nhớ đến bao nhiêu lần ngồi bên mâm cơm gia đình. Mẹ tôi vẫn thường bảo, quê mình không phải nơi nào cũng có được những cây dừa cao vút, những con sông hiền hòa như thế này. Mỗi lần qua cầu, lòng tôi lại đầy ắp những kỷ niệm, những buổi chiều thanh bình, những chuyến đi chợ, những lời dặn dò của mẹ, của cha, của những người thân yêu đã rời xa. Giờ đây, khi đứng trên cầu Bến Tre, tôi không thể không nghĩ về những người con xa quê. Đối với họ, có lẽ mỗi lần quay về, mỗi lần nhìn thấy dòng sông, những cây dừa nghiêng nghiêng trong gió, là lúc ký ức ùa về như một dòng chảy không bao giờ cạn. Cầu Bến Tre không chỉ là một cây cầu bắc qua sông, mà là sợi dây nối liền giữa quá khứ và hiện tại, giữa quê hương và những tâm hồn đang mang nỗi nhớ quê nhà. Những người xa quê chắc hẳn sẽ hiểu, dù cho có đi đâu xa đến đâu, có những thứ luôn ở lại trong tâm trí, trong ký ức, trong trái tim. Và cây cầu Bến Tre này, mỗi lần tôi vượt qua, là một lần cảm giác quay về, về với những ký ức xưa cũ, về với cái làng quê bình dị, với những ngày tháng đẹp đẽ mà thời gian không thể xóa nhòa. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quý báu để theo dõi video hôm nay. Mỗi lần quay trở lại quê hương, lòng tôi lại đầy ắp những cảm xúc, những kỷ niệm không bao giờ quên. Nếu các bạn cũng cảm nhận được những điều này, đừng quên để lại bình luận phía dưới, chia sẻ những cảm xúc, những ký ức về quê hương của chính mình nhé. Đừng quên nhấn nút thích và chia sẻ để video này đến được với nhiều người hơn, để những ai xa quê có thể tìm thấy một chút gì đó thân thuộc trong mỗi thước phim. Nếu bạn là người yêu thích những câu chuyện quê hương, hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Mỗi video của tôi sẽ là một hành trình quay về quê hương, nơi mà dù đi xa đến đâu, chúng ta vẫn luôn mang trong lòng. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo, và hy vọng sẽ tiếp tục được đồng hành cùng các bạn trên những con đường đầy cảm xúc này. Chúc các bạn một ngày thật vui vẻ và tràn đầy hạnh phúc.